Xin chào các bạn, mình là Hà. Hôm nay, Hà muốn giới thiệu đến các bạn bộ phim khoa học viễn tưởng Người vô hình. Phim này kể về câu chuyện của một nhóm nghiên cứu đang tiến hành các thí nghiệm biến một đối tượng trở nên vô hình. Thí nghiệm ban đầu được thực hiện trên động vật, nhưng vì tham vọng quá lớn, cuối cùng họ đã thực hiện nó trên con người. Nam chính sau khi biến đổi thành công, anh ta mặc sức ra đường làm bậy với các cô gái mà không sợ ai hay biết. Lúc đầu, chỉ dám vạch áo đồng nghiệp xem cam, về sau anh chàng càng lớn gan, hấp diêm luôn cả cô hàng xóm ngọt nước. Từ một tiến sĩ tài ba, anh ta đã dần trở thành tên quái vật háo sắc. Bên trong một phòng thí nghiệm bí mật, chú chuột bé xinh đang tìm kiếm thức ăn. Đang là kẻ đi săn, nó bỗng trở thành thức ăn của một kẻ săn mồi vô hình. Tại nhà mình, tiến sĩ Sebastian vùi đầu vào công việc bên máy tính, để giải mã một công thức đảo ngược quy trình biến một đối tượng trở nên vô hình. Đang chán trường vì chưa tìm được đáp số của bài toán hóc búa, anh ngước nhìn lên cửa sổ của cô hàng xóm nhà bên. Nàng đang thay đồ. Đang hay thì đứt dây đàn, cô nàng đang cởi thì rèm đóng luôn. Thật là làm anh đây thất vọng quá đi mà. Tiến sĩ hay nông phu gì thấy gái đẹp là lên tinh thần liền. Máu dồn lên não, anh đã tìm ra được bước đột phá. Ngay lập tức, anh ấy thử nghiệm trên máy tính và đã thành công. Gọi ngay cho đồng nghiệp và cũng là cô bạn gái cũ, Linda. Anh yêu cầu tập hợp mọi người, chuẩn bị tiến hành thí nghiệm trên chú khỉ đột của phòng thí nghiệm. Cả bọn đến thẳng chỗ chú khỉ, một nhà khoa học tìm cách tiêm thuốc an thần cho nó. Thật không may, chú khỉ cào vào tay anh và vượt thoát khỏi lồng. Lấy một khẩu súng thuốc an thần, Sebastian nhắm chính xác vào con vật. Bùm chéo, cô khỉ lăn ra bất tỉnh. Họ bắt đầu tiến hành thí nghiệm, huyết thanh được tiêm vào bên trong người chú khỉ. Ngay sau khi tiêm, huyết thanh đi qua các tĩnh mạch và đến tim. Nhóm nghiên cứu kinh ngạc quan sát khi các cơ quan quan trọng của nó có thể nhìn thấy được. Tuy nhiên, con khỉ đột bắt đầu đau đớn khi huyết áp và nhịp tim tăng lên. Chẳng bao lâu sau, nó bắt đầu bị ngừng tim và cuối cùng nằm yên bất động. Sau những nỗ lực miệt mài của các nhà khoa học bằng máy khử rung tim nhiều lần, tim nó bắt đầu đập trở lại. Chú khỉ đã ổn định, các chỉ số sinh tồn đã tốt lên. Cơ thể của nó dần trở nên rõ ràng. Vậy là thí nghiệm cuối cùng cũng thành công. Cả nhóm kéo nhau đi ăn mừng tại một nhà hàng. Trong khoảnh khắc ở một mình với Linda, Sebastian hồi tưởng về mối tình dang dở của họ, và ngỏ ý muốn nối lại tình xưa cùng cô. Tuy nhiên, hy vọng hàn gắn lại mối quan hệ của anh đã sớm vỡ tan khi anh nhận thấy cô từ chối khi anh cố gắng hôn cô. Khi ủy ban giám sát hỏi về kết quả nghiên cứu, anh chàng tiến sĩ nói với họ rằng, anh ta đã không thành công trong việc đảo ngược thủ tục. Dùng não của anh đi nếu không muốn chúng tôi thay người khác. Không muốn chính phủ tiếp quản dự án tâm huyết mà mình đang theo đuổi. Anh nói với các đồng nghiệp rằng chưa nên nói cho quân đội biết về thành công của họ. Anh đề nghị tiến hành một cuộc thử nghiệm trên người mà không cho chính phủ biết. Quay trở lại phòng thí nghiệm, Sebastian đề nghị cộng sự tiến hành thí nghiệm ngay trên cơ thể mình. Để không ai phải chịu trách nhiệm cho quyết định liều lĩnh này của mình, anh chàng tiến sĩ tự mình tiêm huyết thanh vào người. Ngay sau khi tiêm huyết thanh vào tĩnh mạch, Sebastian bắt đầu cảm thấy ngứa ran trên cánh tay. Anh giằng xé trong nỗi đau vì cơ thể bắt đầu biến đổi. Quá đau đớn, anh chàng bất tỉnh trong trạng thái vô hình. Ngay sau khi thức dậy, anh soi mình trong một chiếc gương và thích thú vì mình đã trở nên trong suốt. Mọi người vui mừng và thấy thú vị vì thí nghiệm đã thành công mỹ mãn. Đêm đó, tiến sĩ máu dê tiếp cận cô đồng nghiệp khi cô ấy đang ngủ. Sebastian đến gần vuốt ve mái tóc của cô, nhân tiện gỡ vài ba cái cúc áo, rồi cho bàn tay hư hỏng vào bên trong. Khi nàng tỉnh dậy, thì nhà cửa cứ gọi là toang hoang hết cả. Thấy kỳ quái, nàng nhìn vào màn hình theo dõi, Sebastian không ở trên giường, nhưng anh ấy đã nhanh chóng quay trở lại và nằm xuống ngay khi cô nàng quay lại. 3 ngày sau, cả nhóm tiến hành thủ tục đảo ngược, giúp anh lấy lại cơ thể bình thường nhưng thí nghiệm đã thất bại. Ngay khi tiêm huyết thanh vào người, anh thở nặng nhọc và bắt đầu cố gắng thoát khỏi dây đai. Sebastian đột nhiên bất tỉnh và không còn mạch. Mọi người hô hấp nhân tạo cho anh. Sau khi mạch đập trở lại, cơ thể Sebastian từ từ trở lại trạng thái vô hình. Đành phải sống chung với hình hài này thôi. Anh chàng mang mặt nạ cao su để mọi người biết được sự hiện diện của mình, khi anh đi quanh phòng thí nghiệm. Những ngày kế tiếp mọi người cố gắng đưa anh về trạng thái bình thường nhưng đều thất bại. Đã 10 ngày trôi qua, Sebastian dần trở nên thất vọng vì phải trải qua một số bài kiểm tra và bị giam trong phòng thí nghiệm. Một đêm, anh quyết định trốn ra ngoài đi quẩy cho đỡ bí. Anh trở về căn hộ của mình và đen đủi thay cho cô hàng xóm. Lần nào nhìn sang, anh cũng thấy cô ấy thay đồ. Lần này, anh quyết tận dụng khả năng tàng hình của mình. Qua căn hộ đối diện, Sebastian bấm chuông nhiều lần cho đến khi cô gái xinh đẹp mở cửa và đi ra khỏi phòng. Anh nhanh chân bước vào phòng của nàng và bắt đầu đùa giỡn cô. Cảnh này là một cảnh đáng xem của bộ phim vì nó trông rất bựa. Chúa ơi, cô gái cứ ngỡ mình đang bị hấp diêm bởi một con ma. Tại phòng thí nghiệm, mọi người chia nhau ra đi tìm Sebastian. Linda nhanh chóng đến căn hộ của người yêu cũ và thấy mặt nạ và quần áo của anh ta trên giường. Nhìn ra cửa sổ, anh thấy Linda trong căn hộ của mình. Đợi nàng ra về, anh lặng lẽ quay trở lại phòng thí nghiệm.
Anh nói với các đồng nghiệp mình chỉ về nhà lấy ít đồ, họ cảnh báo anh nếu còn ra ngoài đi lung tung họ sẽ báo cho ủy ban giám sát. Sau rất nhiều cố gắng, mọi người vẫn chưa thể đưa Sebastian quay lại với hình hài của anh ấy. Anh dần cảm thấy mình như một tù nhân tại phòng thí nghiệm. Chịu hết nổi cảnh giam cầm này, anh tiến sĩ lấy một phần thiết bị điện tử ở phòng thí nghiệm, và lắp nó vào camera bên trong phòng của mình, để quay một đoạn video cảnh mình đang ngủ trên giường. Anh lại chuồn đi. Đến thăm người yêu cũ, anh phát hiện nàng đã có tình mới, không ai xa lạ lại chính là đồng nghiệp của anh. Về lại phòng thí nghiệm, chàng ta nổi cơn ghen. Đang làm việc tại nhà, Linda thấy kỳ lạ khi nghe thấy tiếng động khắp phòng. Vì vậy, cô ấy chạy đến phòng thí nghiệm để xem Sebastian có ở đó không. Nhìn thấy anh đang nằm tại giường trên màn hình video, nhưng cô ấy không tìm thấy anh trong phòng. Thì ra lâu nay mọi người đã bị lừa. Nhận thấy sự việc đã vượt tầm kiểm soát, Linda báo cáo mọi chuyện với người phụ trách của ủy ban giám sát. Sau khi họ rời đi, Sebastian đã giết anh ta. Ngày hôm sau, phát hiện ra vụ việc, Linda đã cố gắng gọi cho một thành viên khác của ủy ban giám sát, nhưng tất cả các đường dây điện thoại đột nhiên bị ngắt kết nối. Mọi người cố gắng rời khỏi phòng thí nghiệm, nhưng hệ thống an ninh không cho phép họ sử dụng thang máy. Ngay sau đó, nhóm nghiên cứu biết rằng mã truy cập của họ bên trong phòng thí nghiệm đã bị thu hồi. Khi nhóm bắt đầu tìm kiếm Sebastian, lần lượt từng người một đã bị anh tấn công. Mọi người bắt đầu nhận ra, một người trong nhóm của họ bị mất tích. Sử dụng kính nhiệt, họ phát hiện ra cơ thể không còn sự sống của cô bên trong tủ đựng đồ. Linda yêu cầu khôi phục mã truy cập để kích hoạt máy dò chuyển động. Họ thấy ai đó di chuyển qua các khu nhà. Sebastian lại tấn công một người khác. Kính nhiệt trở nên vô dụng vì Sebastian bao quanh mình, với nhiệt độ tỏa ra từ các đường ống. Sử dụng bình cứu hỏa xịt vào không trung, cuối cùng họ cũng có thể nhìn thấy Sebastian. Cả phòng thí nghiệm lúc này đang vật lộn để cứu mạng sống của chính mình, và các đồng đội trước con quái vật do chính họ tạo ra. Sau khi giết thêm vài người, Sebastian đeo mặt nạ và chuẩn bị rời khỏi phòng thí nghiệm. Anh thu thập một số chất hóa học để làm nổ tung phòng thí nghiệm, và che đậy tội ác của mình. Cho hóa chất vào máy ly tâm và hẹn giờ trong 5 phút trước khi đi vào thang máy. Tại đây, Linda ngăn anh ta lại và đốt anh ta bằng súng phun lửa. Rời khỏi thang máy, Sebastian từ từ lột bỏ quần áo của mình khiến anh ta vô hình lần nữa. Linda sử dụng nhiên liệu còn lại trên súng phun lửa để kích hoạt các vòi phun nước. Sebastian cố gắng khuất phục cô ấy nhưng đồng đội đã kịp đến giải cứu. Phát hiện ra phòng thí nghiệm đã bị gài chất nổ. Mọi người chạy đến thang máy với hy vọng thoát ra ngoài. Khi họ leo lên, quả bom tạm thời phát nổ, đưa thang máy đi lên. Sebastian đã nắm được Linda và kéo cô trở lại. Cả hai rơi vào thang máy chỉ được treo bằng một sợi dây dày. Khi Linda đấu tranh để thoát ra, Sebastian đã cố hôn cô lần cuối. Trong khi họ hôn nhau, Linda nắm lấy dây thang máy. Bám chặt vào dây, cô nhìn tỉnh cũ rơi xuống vùi mình trong lửa đỏ. Đây là bộ phim khoa học viễn tưởng hay, một số cảnh đánh nhau hơi bị máu me. Các bạn hãy xem phim để tận hưởng một bộ phim chất, như nước cất vào dịp cuối tuần này nhé. Chân thành cảm ơn các bạn đã xem phim ủng hộ Hà. Xin mến chào tạm biệt các bạn. Đừng quên like và đăng ký cho kênh của Hà các bạn nhé. Yêu tất cả.